5 triệu chứng phải đi khám ngay kẻo nhầm căn bệnh này với viêm họng. Có một loại ung thư không dễ nhận thấy, thường bị bỏ qua và tỷ lệ chẩn đoán nhầm rất cao. Đó chính là ung thư thực quản. Thực quản là ống tiêu hóa chứa thức ăn và các chất lỏng đi từ họng xuống dạ dày. Nếu có vấn đề với thực quản, thức ăn sẽ không được vận chuyển trơn tru, ảnh hưởng đến quá trình tiêu hóa và hấp thụ thức ăn. Ung thư thực quản là một căn bệnh rất nguy hiểm. Tuy nhiên, ung thư thực quản thường được phát hiện ở giai đoạn giữa và cuối. Nguyên nhân do căn bệnh này thường bị bỏ qua hoặc thậm chí là chẩn đoán sai ngay từ đầu. Nhiều bệnh nhân ung thư thực quản cảm thấy khó chịu ở vùng họng nên đi khám tai mũi họng. Tuy nhiên không phát hiện ra vấn đề gì. Sở dĩ ung thư thực quản dễ bị chẩn đoán nhầm là viêm họng là do họng cũng thông với thực quản. Nên khi có cảm giác khó chịu thường được nghĩ là viêm họng chứ không phải thực quản. Một bên là khối u ác tính, một bên là bệnh lành tính. Do vậy nếu chẩn đoán sai sẽ rất nguy hiểm. Làm thế nào để phát hiện ung thư thực quản kịp thời? Dưới đây là những tín hiệu của căn bệnh nguy hiểm này. Dấu hiệu đầu tiên và dễ nhận thấy, đó là cảm giác nghẹn khi ăn. Đối với bệnh ung thư thực quản, người bệnh thường có cảm giác nghẹn khi ăn. Nếu tình trạng này thường xuyên xảy ra thì mọi người nên lưu ý. 2. Cảm giác có dị vật sau xương ức. Nhiều bệnh nhân ung thư thực quản luôn cảm giác có dị vật sau xương ức, giống như có vật gì đó dính vào thực quản. Nếu bạn xuất hiện dấu hiệu này thì cần hết sức lưu ý. 3. Khó nuốt. Có thể nói đây là triệu chứng phổ biến nhất của bệnh ung thư thực quản. Theo thời gian các triệu chứng ngày càng trở nên trầm trọng hơn. Chẳng hạn như lúc đầu khó ăn thức ăn đặc, sau này ăn thức ăn lỏng cũng cảm thấy khó khăn. 4. Đau lồng ngực. Xương ức. Nếu có biểu hiện này chứng tỏ bệnh ung thư thực quản có thể đã phát triển đến giai đoạn cuối chứ không còn ở giai đoạn đầu nữa. Do vậy bạn cần hết sức cẩn trọng. 5. Giảm cân không lý do. Khi bị ung thư thực quản, việc vận chuyển thức ăn rất khó khăn và tắc nghẽn. Thức ăn không thể đi xuống sẽ khiến người bệnh không thể hấp thu được, từ đó khiến giảm cân nhanh chóng.